Xin chào cả nhà, chúc cả nhà ngày mới nhiều niềm vui và sức khỏe luôn cả nhà ơi. Vậy thì hôm trước hai cha con em có đi cưa cây đó cả nhà, để mà mình xả dáng. Để mà hôm nay á, cả nhà hai cha con em sẽ thả kèo bắt bàn tay để ngày mai mình lập. Thì mời cả nhà theo chân hai cha con em coi quá trình thả kèo như thế nào nha cả nhà.
Thì mấy chú cháu em cột con ra xong rồi cả nhà. Thì còn lập lá nữa. Lá thì cha em đang tề mấy cái đầu đó cả nhà cho nó bằng lại để xíu hồi mình lập cho nó dễ. Cái bè này phải không? Hả? Cái bè này phải không? Cái mí này hả? Bữa nào chị mới đó không? Được cặp. Vậy đi. Trời không tay gì nó đẹp. Trời ơi. Nhà cho em trên tờ lá cả nhà. Sơn đâu với đâu có sơn nữa đâu. Còn lợp nữa là xong luôn cả nhà ơi. Chuẩn bị lập nhà luôn cả nhà ơi. Đẹp xấu là từ nhờ chú Út đó. Có người lọt bên kia nữa. Đâu? Con này mùng lũng. Lũng gì? Muốn mất tiêu rồi. Giờ thì chị em bắt mấy con cá hôm qua tát cái ao này cả nhà. Trưa mình làm mồi mình cho chiều mình lấy gai với mấy bác cả nhà. Hai con cá vụt. Ê, để dính gai, để buông xuống đi, để dính gai. Dính gai.
Yêu bán dụng Đúng rồi. Cắm đĩa gì nữa đâu. Chị ơi. Có con cái chơi trắng kìa. Có kìa, có con cái chơi trắng kìa. Chưa hết chưa ngồi rồi. Không có con cái chơi trắng gì trong đây nè. Cái rồi. Làm bằng lần. Xuống này. Ừ. Có chừng đi dãy. Dám thứ. Hai con cá dột cả nhà. Chặt bá luôn. Để bắt con cá gì nữa đây. Đừng cho nó dính gai chút bà bây giờ là dãy còn dính gai thấy bà chưa. Kiếm bắt cá gì cha? Bắt cá chim. Không bên đây nè. Có đó là kìa. Cái chìm coi bắt đó. Kìa. Rồi, con nữa đi. Rồi. Ok. Con cầm ngay cha. ơi chừng nó dội dính gai thấy bà rồi đó. Nè cả nhà. Nè cả nhà ơi, cả nhà coi hàm răng của con cá chim cả nhà. Vậy nó đồ sát hết trơn mấy con cá khác cả nhà. Ê trời ơi, Trang ăn người thấy ghê quá. Đó anh đây. Đừng, anh đừng có gọi coi. Đó. Cả nhà coi răng lên cả nhà. Thứ gì chịu nổi. Để mẹ bằng nào nấu gì ngon anh. Em biết đâu mẹ à, em cho mẹ biết đi, hỏi bộ mấy chú mấy bác làm trò cho coi. Rồi. Thì em bắt cá chim xong gọi với cha, giờ đây em làm tiếp phụ mấy chú mấy bác nữa cả nhà. Lập cũng muốn gọi nha, Lập gọi máy sau rồi. Còn thằng máy ăn trước nữa nè cả nhà ơi. Bên đây thì em chắc có lợp không à, chứ dừng dách này kia chắc chưa làm cả nhà. Đây xong được một ly nữa cả nhà, một bên nữa cả nhà ơi. Nhà đầu tiên Hiển Lập có dùng da này kia dùng dịch nay cái nhà đầu tiên Yeah. Được rồi quý ơi. Nhìn bây giờ nó giống cái chòi cả nhà, cái lọng cả nhà.
Này mấy chú với mấy trai mà lập xong rồi nè cả nhà. Giờ mình gài giống cái căn nhà cả nhà ơi. Cái này phải nghiệm thu ha bố. Thu được rồi đó. Cái này bạn nằm bụng cho Bạn vẽ là làm chút biết sao. chừng nào mình lên trong khuôn có bạn vẽ. Lập bằng dài ra mà chạy đi kiếm bằng giả đâu. Ông bay hận với ai? Ông ở địa đình rồi ông không vẽ rồi. Vừa bắt vẽ. Chưa có đủ nước đâu mình nhận vẽ gì. Nắng bên đây nắng quá cả nhà ơi. Đây làm sức mồ hôi luôn cả nhà. Ý là mấy cha con em bên đây với mấy chú mấy bác là làm cũng khá sớm cả nhà. Nắng dữ chợ, giờ nắng không có một miếng mây luôn nè cả nhà. Không có miếng mây nào hết, rất là nắng. Giờ này mới có 10 giờ rưỡi thôi, mà nắng như cỡ này nè. Cái nữa đi ba một coi cái đi thật chưa? Đừng qua khỏi kèo. Cho nó qua khỏi kèo đi. Qua cái kèo con nghe kèo luôn á, khỏi kèo. Xuống còn đi qua nó cọp đó. Xíu nữa là em sẽ tè cái máy lại, tại vì ở cho lợp ở trên đó, cái đuôi lá nó còn dùng xuống ở dưới. Đầu hơi hư chứ này, đầu chảy vô lên chứ này. Còn với một mớ lá sóc nóc nữa nha, nóc nữa mới xong cái chòi. Thì căn chòi của em cũng làm xong rồi cả nhà. Đây thì mấy chú mấy bác vô làm mâm cơm. Mấy chú mấy bác vừa ăn cơm với lai gai nha cả nhà. Nè. Em có chuẩn bị cái đầu vịt để quay nè. Quay đồ vịt để mà món cụ cả nhà. Thì cá chim với cá giò hồi nãy thì mẹ em làm lẩu á, lẩu cơm mẹ nữa ngon cả nhà ơi. Dạ. Cái chiên đó. Đây cá giò không phải gì à? Cái chiên à. Đó. Ủa cái giò chứ? Cá giò không à? Cái giò. Gà vậy đó. Rồi với nấu cháo vịt. Đó, cháo vịt với khổ qua giò cả nhà ơi. Rau nhà cả nhà. Rồi, rau đắng, toàn bộ luôn. Dòng đây là rau nhà hết. Rau vàng cua anh thấy ngon không? Ngon. Rau nhà không cả nhà. Ngon. Này là rau vườn không cả nhà. Mời cả nhà ăn cơm gia đình em nha. Có miếu kìa. Các bác làm lại tiếng chén cháo đi. Bật bếp ra. Đây đâu có chỗ đâu, trái chân. Đổi nút lại ha. Đổi. Nghe luôn. Ủa chút hưởng chơi trái luôn vậy? Đi nữa. Cặp bài nữa hả? Tại bữa lên trên nhà Tấm Ngọc á, đám một bàn vậy nè, Trái không? ta cháy không luôn. Một lần đó ông rước cũng có luôn. Rồi ông gã bên kia nó cầm cái trời không. Chị Tám rồi khui của bà ôi. Nguyên ban Đây, giờ bật bếp ra lên nha nhà. Ta cháy không? Có mồi nó quẹt, có mồi. Đúng làm đấy gái vậy. Trong đây là cũng có bắp của chị Sáu rồi cũng có bắp của chị Xui nữa, hai thứ lận mà chắc cái nào cũng ngon hết á. Ôi vô nhậu rồi em bắt ra trời ơi tôi cạp tôi lo cạp không thôi. Hồi chị nhậu cho no, hồi chị nghỉ nhậu ấy. Sợ em sợ để Bạn hết. cứ ơi, chưa tới giai đoạn bắt. Cái hả em để qua đây nha. Chút đi. Cái vụ đó bị nó hôi rồi. Cái vụ đó. Lên đó. Không bốc lên. Cái gì? Bà ta ăn cái nào thằng Thương cản liền. Ăn cái này sao ngoài chịu nổi bác Út. Này có tiếu rồi cũng mới được. Cấm được cái đó này Ta không cà phê. Còn là bóc không đó. Thứ gì chưa nổi hả? Thứ gì chưa nổi thiệt. Tôi đưa cái ca này giống hệt cái chai dầu. Ủa có vợ chồng dùng thứ vàng cá không? Nó quay không? Quay vậy, để luôn hai luôn. Quay đâu vậy, làm hai luôn cái ghê chứ. Gì giá Dùng làm hai luôn. Hai chồng nó bên là Không, gãy con miếng à. Không à, hai thằng Thắng qua nó xuống sao tét cái làm hành. Gãy con miếng à.
Anh Út không đâu? Bữa nay mừng Một. lập nhà 1, 2, Rồi. 3 Ba vô. mời cả nhà cả nhà ơi. chồng ra vô giữ gì con rồi ra ngồi ăn. Ủa em dâu mình phải gì chứ? Chồng với con hả? cả nhà hết Chồng với con phải không? thôi về xỉn cả nhà một hồi nhỏ cũng xỉn luôn nè. lớn cũng xỉn thằng nhỏ cũng xỉn luôn mà Đâu dữ vậy? Ai mạnh thì uống, còn ai yếu yếu giữ con phải à. Mà cái bút mình là không có em bé là ok. Rồi hợp lệ. Từ nay trở lên cũng ok rồi. Ừ, cỡ này là nhấp nhấp rồi được cái Không càng mà nữa. còn gặp thứ hai nữa, thứ kia còn giữ nữa. Bây giờ thôi, tôi mổ ở đây về tháng mới được. Còn chắc cũng nửa năm nữa. về giữ con hay gì Nói Kìa kìa. Con nằm ở đây Ở rồi. đây em nè. Trong nhà nè. chồng con ai dễ dạy hết biết Cười quá. Có dòng con nhà khuyển chứ có ai đâu. Có ai được vậy. tao đi chơi được gì chiều mà đi đá thì điện được cái mấy kia nói ủa sao chiều mà kêu về cái mấy nhỏ kia chợ cái tao chiều mà nó gặp anh lúc mà gặp đội của mắt ra nó còn chưa ổng còn chưa về nữa chứ phải về cũng trận quá rồi quay ngược trở lại nhậu tiếp cá nó luôn ngon cả nhà ơi. đừng có nói mà chợ Cá nó ngon cỡ này nè. Trận mà tới lòi luôn còn Để ta có ngó là em vẽ miếng này nè. Ồ, con mỡ nè. Mời cả nhà nha. Đây. Nó nóng hấp dẫn quá. Cầm đũa rồi. Anh Út sao không cầm đũa anh Út? ăn cá thành tội lỗi Sao vậy? Nó béo. ăn bắp rồi nghĩ ăn cá hay gì. Ăn ngay chân của chỗ của ổng rồi sao mới tội lỗi được. Ông này hai ông này cũng sao đâu á. Em này ngọt rồi. Làm cốc Tự đi. nhiên Nha. là bậy nữa. Quá trời ngon. cái gì giống ký ngoài á Một ký chứ ký ngoài vậy. Cái này có 2 kg mấy. Đại nó nhỏ. Sao nãy chị bằng mỏ giờ. Hai ba vô. Vô cả nhà ơi. Vô cả nhà ơi, mời cả nhà nha. được cả nhà ơi Dạ. Dạ. Hẹn mọi người ở cái video tiếp theo nha cả nhà ơi. Rồi. Rồi.